Xin chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ tiếp tục hoàn thiện chiếc xe 4 bánh địa hình này nhá. Đấy, thì chiếc xe này mình sử dụng động cơ kéo cho chiếc xe ấy là một chiếc động cơ 150cc này, lấy ra từ một chiếc xe tay ga cũ nhá. Đấy, thì động cơ này còn rất là ngon luôn, phun xăng điện tử, rất là tiết kiệm xăng. Đấy, thì để kết nối được cái động cơ xăng này với cả cái bộ cầu này ấy, thì mình sẽ sử dụng một bộ số lùi nhá, vì con động cơ này không có số lùi này. Mình sẽ phải sử dụng một cái bộ số để nó có thể lùi xe.
Đây là sơ bộ chiếc xe mình đã lên đồ này. Đấy. Chưa lên khung nhá, mới chỉ gọi là lên đồ này. Đấy, phía sau sẽ là cầu các đăng này. Đấy, chạy nhíp này. Phía trước sẽ là cầu thẳng nhá. Đấy, cầu thẳng. Và con động cơ sẽ là động cơ xe tay ga này. Gắn cái bộ số lùi như này. Đấy. Kết nối trực tiếp luôn. Đấy, sang số lùi ở đây.